Sang tuần sau thì mình sẽ ưu tiên cho cái việc là đợi phá vùng 4150 ở đây hoặc là phá vùng 4050 ở đây. Thực ra cái việc mà nó phá hai cái vùng này thì rất là nhanh thôi, nó đi vèo vèo. Sáng cái thứ hai thì thông thường mọi người thấy là sáng thứ hai nó hay tăng, đúng không ạ? Thì mọi người có thể canh ở đây thì nó đang có xu hướng là thêm về tăng nhiều hơn đấy, tại vì cái đáy, cái đỉnh ở đây đã bị phá rồi này, nó test lại đáy rồi này, còn đến bật mạnh này đó. Red E thì cũng vượt qua vùng 50 rồi, nên là cái chỗ này nếu như mọi người muốn buy thì vẫn có thể buy được. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh của Bản Official của mình. Rồi hôm nay là ngày cuối tuần và mình lại làm video phân tích thị trường Forex chia sẻ cho mọi người trong tuần tới. Cụ thể hơn là có DXY, vàng và Bitcoin. Tuần vừa rồi thì chúng ta giao dịch cũng có một chút lợi nhuận, và rất là may mắn là cái hôm vừa qua thì có tin CPI và nhóm của chúng ta thì đoán đúng được cái tin CPI, bắt được một đoạn khoảng tầm 20-30 giá trước khi mà nó tăng lại theo một cái đà tăng mới, thì chúng ta đã có được những cái lợi nhuận tốt, đúng không ạ, trong buổi zoom tối ngày hôm qua. Đó là một cái điểm mà mình thấy là cuối tuần chúng ta vẫn có một chút may mắn và chúng ta kiếm được cốc cà phê. Đó, mình thì mình với những tin tức như vậy thì lúc nào mình cũng sẽ có zoom hết, và chúng ta sẽ cùng nhau kiếm 1-2 ly cà phê thế thôi, chứ còn mình không quan trọng là những buổi zoom đó kiếm được nhiều tiền. Đó, tại vì quan trọng nhất là những tin tức như này mọi người thấy những cái tin bao dầu sao này là những cái tin rất là khó đoán, và gần như là chúng ta không có cơ sở nào để đoán cả. Chúng ta chỉ dựa vào những cái yếu tố kinh nghiệm để chúng ta có thể phán đoán được xem là xu hướng của nó sẽ xảy ra theo hướng nào thôi. Chứ còn để mà nói được chắc chắn là tin tức này xảy ra theo hướng nào thì nó khó lắm, gần như là không có cơ sở nào cả. Đó, và chúng ta chỉ có dựa vào những cái thông số, rồi là những cái con số mà trước đây nó đã xảy ra rồi, hay là những cái dấu hiệu của biểu đồ nến, chúng ta phán đoán nó thì có cơ sở chúng ta kiếm được tiền và kiếm được cà phê khi mà tin tức này xảy ra. Đó. Rồi thì tuần tới mọi người sẽ thấy là chúng ta sẽ có khá là nhiều tin tức mạnh và chúng ta cần phải lưu ý. Thứ hai, chúng ta cũng đã có tin doanh số bán nhà mới rồi, tin bao dầu sao. Rồi là ngày thứ ba chúng ta có những tin tiêu dùng. Ngày thứ tư chúng ta có lãi suất của đồng Canada, có dự trữ dầu thô. Thứ năm thì tuần sau chúng ta sẽ có tin liên quan đến quyết định lãi suất nhé, nên chúng ta sẽ cần phải lưu ý. Tin này xảy ra vào buổi đêm nên chúng ta cũng phải cẩn thận hơn. Đó, và mình không thấy cái tin trợ cấp thất nghiệp đâu. Bình thường là thứ năm sẽ có trợ cấp thất nghiệp vào buổi tối, nhưng mà nó lại thay vào cái tin là GDP quốc nội. Đó, ngày thứ sáu thì chúng ta có PCE lõi. Đó, như vậy tuần sau chúng ta cũng có khá nhiều tin vào buổi tối, nhưng mà không có tin nào mạnh cả. Chỉ có rạng sáng ngày thứ năm, tức là đêm ngày thứ tư đấy, thì chúng ta sẽ có tin liên quan đến lãi suất của đồng đô la, và chúng ta cần phải cẩn thận hơn cái tin này nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhiều phân tích biểu đồ nến luôn, cụ thể xem là tuần tới thì thị trường sẽ chạy như thế nào. Giờ đầu tiên chúng ta vẫn sẽ ở con DXY này trước. Thế thì đây là chỉ số sức mạnh của đồng đô la Mỹ. Chúng ta có thể thấy là với chỉ số sức mạnh của đồng đô la Mỹ này hiện tại tuần vừa rồi thì nó đóng một cây nến pin 3 màu xanh. Nó đáng lẽ nếu mà đúng ra ấy, nó mà đóng được cây đỏ xuống thì đẹp hơn, nhưng mà đóng một cái pin 3 màu xanh như vậy thì thực sự là nó đi như vậy thì nó hơi khó để đoán được với xu hướng của DXY này. Quay trở lại với lại khung D đi, thì đây mọi người có thể thấy là hôm vừa rồi thì mình tính là con này sẽ giảm, được chưa? Tại vì nó đủ sóng rồi, 1, 2, 3, 4, 5 đủ con sóng C rồi. Bây giờ mà nó tăng tiếp, mà nó vượt qua cái đỉnh này ấy, thì nó sẽ đi khá là khó đoán, và nó sẽ tạo ra những con sóng mà nó rất nhỏ. Nếu mọi người mà hiểu cái sóng Elliott ấy thì mọi người sẽ dễ hình dung hơn. Ví dụ như đây là sóng 1 này. Đó, thì đây sẽ là con 1 của con 3 này. Xong bây giờ là con 1 của con 3 nữa này. Đó, đây là con 3 lên này. Rồi xong nó sẽ lên như này. Đó, nếu mà mọi người mà xem mình vẽ nhiều rồi thì mọi người sẽ đoán được con sóng của nó như nào. Nhưng mà những trường hợp này thì nó sẽ xảy ra, nó sẽ khó hơn. Và mình đang thiên về cái trường hợp là DXY nó sẽ thiên về giảm. Tức là ngày hôm qua mình đã vẽ, hoặc là những ngày trước mình đã vẽ rồi, là con này hiện tại nó vẫn có thể có sóng 4. Tức là đây là 1, 2, 3, 4. Con này thì nó là con 1 khởi đầu, thành ra là nó có thể sóng chéo bình thường, nên kể cả sóng 4 nó có vi phạm vùng của sóng 1 thì nó cũng không ảnh hưởng gì cả. Đây là theo lý thuyết hiện đại, đúng không ạ? Rồi, thế thì khi mà con sóng 4 hồi về đây rồi ấy, mọi người kẻ Fibo ra, chúng ta có thể thấy là nó tới cái vùng 786 rồi.
đúng chưa? Đó, vượt qua 0.618 thì lên đến 786, gần chạm tới nơi nhưng mà cũng là gần đủ target của sóng 4 rồi. Tức là với cái target này thì đây không phải target mà bình thường con sóng 4 nó đạt được, tại vì sóng 4 thường thì nó sẽ chỉ ở 0.382 đến 0.5 thôi, nhưng mà đây là nó hơi vượt quá rồi, nhưng không sao, nó không vi phạm sóng là được. Đó, và tuần sau thì mình sẽ đợi cái gì ạ? Nếu mà một con DXY này giảm nhé, xác nhận giảm thì nó phải phá được cái đáy ở đây. Đây, hiện tại mọi người thấy nó đang đi sideways không ạ? Đó, đỉnh bằng nhau này, đáy bằng nhau này, thì đây nó phải phá được đáy này này, nó phải phá được đáy này thì bắt đầu nó mới giảm. Đó, thì mình đang kỳ vọng nó sẽ phá cái đáy này đi xuống. Đó, thì nó sẽ đi đúng sóng hơn, chứ nếu mà nó phá đi lên ấy, thì cái con sóng của nó thực ra nó không sai, nhưng mà nó đi sẽ rất là phức tạp. Đó, nên là mình kỳ vọng cái việc là nó phá cái đáy ở đây là 98.7, nó sẽ giảm và giảm về cái đáy cũ chỗ này. Đó, đấy là sự kỳ vọng của mình thôi. Còn đương nhiên rồi, trong quá trình mà phân tích hàng ngày thì mình sẽ cập nhật thêm, tại vì mỗi một ngày thì nến nó ra một kiểu khác nhau mà. Ở đây mình sẽ nhìn theo xu hướng của khung 4 giờ. Đó, và nhìn theo cái sóng Elliott là nó không vượt qua vùng này để nó xuống con sóng 5 giảm. Trường hợp mà nó tăng thì cũng chuyện bình thường thôi. Nếu tăng thì đây là con ABC rất là bình thường, và bây giờ sẽ là 1 2 3 4 và đi lên tiếp. Tức là nếu trường hợp mà nó phá đỉnh ở trên này thì nó sẽ đi lên và nó sẽ lên được cái đường trendline trên này. Đây, mình sẽ kẻ như vậy. Đó, nếu mà trường hợp mà nó đi lên nhá thì đây sẽ là 1 này, 2 này, 3 này, 4 này và con 5 đi lên. Đó, thì nếu trường hợp đi lên thì nó sẽ lên được cái đỉnh cũ ở đây luôn, được chưa? Đó, thì con DXY mình sẽ có hai xu hướng như vậy. Tóm lại là con này nếu phá cái đáy ở đây là nó giảm, mà nó không phá được thì nó đi lên. Quan trọng nhất là nó sẽ phá vùng sideways này theo hướng nào thôi, chúng ta phải chờ nó phá được vùng sideways này mình phán được nhá. Đó, được chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vào con vàng cụ thể hơn, chúng ta xem con vàng tuần tới sẽ đi như nào nhá. Rồi chúng ta sang đến con vàng. Thế thì lâu lắm rồi chúng ta mới thấy được một cái nến tuần con vàng màu đỏ, đúng chưa? Và cái nến tuần này của con vàng màu đỏ này nó khá là mạnh chứ không phải là nến đỏ bình thường nhé. Mọi người thấy là bao nhiêu tuần rồi mới đỏ? 1 2 3 4 5 6 7 8 9, đến cây thứ 10 bắt đầu nó mới đỏ. Đó, bạn nào mà cứ sell theo kiểu là gì ạ? Đợi những cây nến ví dụ tầm 4 5 cây nến xanh dài rồi xong cứ bảo là đỏ ở đến cây này tầm một cây đỏ hoặc 1 2 cây nữa là đỏ, thì mọi người đảm bảo tài khoản mọi người không trụ ở đâu. Đó, và nó đỏ thì cũng đỏ rất là kinh khủng luôn. Giá cao nhất của nó là lên 4382 và giá thấp nhất của nó cũng về được 4004. Đó, như vậy là nó cũng chạy được đâu đó khoảng tầm 380 giá, gần 400 giá rồi, được chưa? Rất là kinh khủng với lại con vàng trong tuần vừa rồi. Rồi, thì đó là với cây nến tuần như vậy. Sang cây nến D đi. Nến D thì mọi người thấy là đến ngày thì cũng có một cây nến giảm rất là mạnh, và sau đó là 3 cây min 3 tăng. Đó, và 3 cây min 3 này thì mọi người thấy nó đều giữ ở dưới cái đáy ở vùng loanh quanh ở 406x và nó không vượt qua được. Kể cả hôm thứ 6 vừa rồi có tin, đúng không ạ? Nó cũng về được chỉ tầm 40, thấp nhất là 4046 rồi rút dâu lên. Như vậy thì mọi người thấy là cái vùng buyer chỗ này thủ rất là cứng và gần như là không có thể đục thủng được chỗ này. Thế thì bây giờ chúng ta xem là tuần tới nếu như nó tăng thì chúng ta sẽ buy được ở đâu. Đó, chúng ta sẽ vào khung 4 giờ để chúng ta biết nha. Rồi nhìn 4 giờ thì mọi người sẽ thấy rõ hơn này. 4 giờ ấy, thì nó lại đang bị thủ ở cái vùng 414x ở đây. Đó, loanh quanh vùng FVG này. Thực ra là FVG tầm này thì nó diễn ra khá nhiều, bởi vì trong cái trend giảm của nó ấy, thì đa phần là những cái nến đỏ đi thẳng và dâu nó không có nhiều, nên FVG khá là cứng và nó khá là rộng. Thành ra để mà phân tích theo FVG tầm này thì mình nghĩ là nó không quá là ổn đâu, nó không thực sự chính xác lắm. Hơn nữa nó có ở đây là một cái mọi người cần phải lưu ý này, là nó đang hình thành con tam giác này. Nếu con tam giác này mình thành xong nhá, mà nó lại đi xuống, ví dụ tuần tới đi, vàng nó lại đâm xuống chỗ này, nó đâm được qua khỏi vùng 49 đây này, là nó tạo ra con A, B, C, D và E thì nó giảm cực kỳ khủng luôn. Tức là nó sẽ có thể giảm một cái cột cờ xuống như vậy. Đây, nếu trường hợp mà nó giảm nha, nhưng đấy là trường hợp nó phải phá được qua cái vùng đáy là vùng 4050. Đó thì nó mới tụt được. Còn nếu nó không phá được vùng này thì không nói được điều gì nha. Nó không, chưa chắc là nó đã giảm ở đâu, và nó có thể giảm được về 393x. Đấy là trường hợp nó phá được.
Còn hiện tại bây giờ thì nó đang chạy tam giác, không biết là tam giác này thì nó có hình thành hay không, hay là nó sẽ phá vỡ, thì chúng ta phải lưu ý chờ sang tuần tới mới biết được. Sang khung 1 giờ đó, mọi người thấy là đỉnh nó cũng đang thấp dần đúng không ạ? Bây giờ phải có một cú, nếu mà nó không muốn tam giác hình thành ấy thì nó phá được cái đỉnh này này. Nếu mà muốn an toàn ấy, thì phá được đỉnh này mới tăng được, tức là 4150 thì bắt đầu nó mới xác nhận là nó đi tăng. Tại vì sao? Tại vì nó phải phá được cái đỉnh tạo đáy gần nhất thì nó mới tăng được, đúng chưa? Nhưng mà nếu mà nhìn theo sóng Elliott ấy, thì chỗ này nó cũng có hai trường hợp xảy ra luôn. Một là đây là ABC xong thì nó sẽ đi lên, hoặc kể cả 1, 2, 3, 4 và 5 cũng ok rồi. Bây giờ sẽ là 1, 2, 3 đi lên. Đó thì đây là kịch bản mà cho có sóng đẩy tăng mới và nó có thể lên ATH luôn. Nhưng nếu trường hợp mà nó là 1, 2, 3 xong cả con này là con 4, tức là ABCDE đấy, thì bây giờ sẽ là một cú giảm rất là mạnh. Nên trong tuần tới con này cũng sẽ có hai kịch bản nó giống con DXY ạ, là cũng phải chờ phá. Nếu mà lên được phá được vùng 4150 thì nó tăng, còn nếu nó quay về mà nó phá vùng 4050 là nó giảm rất là mạnh luôn, nên chúng ta cần phải lưu ý. Còn ở trong những khung nhỏ hơn thì chúng ta cũng phải xem là thị trường thì nó sẽ chạy như nào. Đây, cho khung nhỏ hơn ở đây thì hiện tại bây giờ với những khung như là mùa 15 này thì hiện tại là chúng ta thấy là cái đáy ở đây này, cái đáy ở đây bị phá rồi đúng không ạ? Đó, bị phá. Tuy nhiên thì nó có một cái vùng hỗ trợ đấy rất là cứng. Đây, cái vùng chính là vùng đỉnh cũ đây luôn này. Đó, và nó đang giữ giá ở vùng này. Được chưa? Đang giữ giá ở đây là 4097. Đó. Và hôm qua thì mình cũng có báo mọi người là chốt lời lúc mà vàng nó tăng ấy, thì mình cũng cho mọi người chốt lời ở đâu đó vùng 408x rồi. Không lên được, không giữ được. Tại vì thực ra là mình cũng không đoán được là nó lên mạnh như vậy. Mình nghĩ là nó loanh quanh vùng này, tại vì H1 nó đóng ở dưới 84 cơ. Đó. Nhưng mà không sao. Hiện tại bây giờ nó phá qua lên như vậy thì với trong xu hướng ngắn hạn thì nó đang muốn tăng, tại vì nó đang hình thành ra cái trend tăng rất là rõ ràng, là đỉnh sau đang càng ngày càng tăng dần, và sorry mọi người, là đáy sau chứ càng ngày càng tăng dần, và đỉnh sau cũng vậy. Đó, thế nên là trong ngắn hạn bỏ cái tam giác ra thì nó vẫn ưu tiên cho tăng, nhưng để mà xác nhận được nó tăng mạnh thì vẫn phải chờ cho khung lớn, được chưa? Và những cái vùng FVG này nó phải phá được đã, nó cứ đục dần rồi mới tăng được, tại vì những cái vùng FVG của H4 nó quá mạnh khi mà trong đợt xả vừa rồi. Thế nên là khi mà giá nó chạy vào những cái vùng này đều bị phản ứng, mọi người thấy không ạ? Là bị seller đạp xuống hết, tại vì seller nó đang kỳ vọng vào cái việc là gì? Là giá nó sẽ giảm sâu hơn. Đó, và nó không cho lên được những vùng FVG này, nên nó vẫn phải chờ khi mà có đủ lực nó bứt phá được lên mạnh được. Đó, được chưa? Đó, thì mọi người chờ cho mình nhá. Sang tuần sau thì mình sẽ ưu tiên cho cái việc là đợi phá vùng 4150 ở đây, hoặc là phá vùng 4050 ở đây. Thực ra cái việc mà nó phá hai cái vùng này thì rất là nhanh thôi, nó đi vèo vèo. Sáng cái thứ hai thì thông thường mọi người thấy là sáng thứ hai nó hay tăng đúng không ạ, thì mọi người có thể canh. Ở đây thì nó đang có xu hướng là thêm về tăng nhiều hơn đấy, tại vì cái đỉnh ở đây đã bị phá rồi này, nó test lại đáy rồi này, còn đến bật mạnh này. Đó, Red E thì cũng vượt qua vùng 50 rồi, nên là cái chỗ này nếu như mọi người muốn buy thì vẫn có thể buy được. Nếu mà an toàn nhé thì mọi người chờ mình phá cái vùng FVG ở đây. Đây mình sẽ vẽ cho một kịch bản như vậy, phá này, hồi lại test rồi, buy lên. Đó, ít nhất nó phải lên cái đỉnh cũ trên này. Đó, còn lên cái đỉnh trên này thì mọi người có thể giữ tùy, được chưa? Đó, ít nhất là mình vẫn sẽ thiên về buy đã. Còn tạm thời thì nếu mà SL á, thì bây giờ mọi người phải chờ phá được vùng FVG này, quay về test thì mọi người sẽ SL ngay dưới vùng FVG. Còn nếu trường hợp mà nó quay về, nó hồi về đây, nó hồi về vùng này, thì mọi người vẫn có thể canh buy và SL ở dưới cái cây pin 3 này là ok. Nói chung là đâu đó khoảng tầm 4096 là chúng ta có thể buy được cái kèo này rồi, được chưa? Đó thì đây chúng ta cái kèo chúng ta sẽ chờ vào ngày thứ hai nhé. Rồi ta sang đến con cuối cùng đó là Bitcoin. Thế thì Bitcoin mọi người thấy là đến tuần vừa rồi thì đóng một cái nến rút dâu đúng không ạ? Sorry mọi người, đến tuần chưa đóng nhưng mà nó đang có dấu hiệu rút dâu. Nếu mà nó giữ giá như vậy thì đây là cái nhịp điều chỉnh để nó giảm khá là đẹp. Tại vì nó hồi được đâu đó cũng phải, nếu mà tính cả dâu nhé thì nó hồi gần hết cả cái nến trước rồi. Còn nếu mà tính thân ấy, nó hồi được 50%. Với một cái nến đỏ đẹp dài như này thì khả năng cao là nó sẽ là cái tín hiệu để xác nhận cho Bitcoin nó giảm tiếp. Sang đến D
thì mọi người thấy là nến D ngày hôm qua cũng đóng ở dưới cái đường trendline màu vàng luôn. Như vậy là nó cũng không phá được, tín hiệu cho tăng khá là rõ ràng. Nếu mọi người muốn an tâm nữa thì mọi người chờ cho mình đến D ngày hôm nay đóng đỏ là đẹp. Còn nếu mà đóng xanh đâm xuyên vào trong này nhá, thì đến tuần lại đâm xuyên vào vùng trendline thì nó lại khác rồi. Nên là nếu mà mọi người yên tâm ấy, chờ ngày hôm nay nó đến D đỏ nữa, được chưa? Chỉ sợ là đến ngày hôm nay là ngày thứ bảy, và ngày nữa cơ, chủ nhật thì nó lại xả mất trước thôi. Nên là nếu mọi người mà muốn vào lệnh thì có thể cân nhắc. Đó, mình thì mình có sổ số một kèo ở đây rồi, nhưng mà kệ nó thôi, gọi là sổ số. Chúng ta vào một lệnh nhỏ trước, khi nào ví dụ đợi có cái nến D đỏ đẹp, đó, dài xác nhận thì mình lại bồi thêm. Đó, mình thì hay đánh như vậy. Những cái tín hiệu mà nó không rõ ràng, nó chưa có xác nhận ấy, thì mình sẽ luôn đi những cái kèo dò đường. Tại vì mình không thể biết chắc được là thị trường chạy như nào cả, nên mình phải dò xem phân tích của mình đúng không. Nếu đúng thì chúng ta mới bồi thêm, còn nếu nó sai thì chúng ta SL ngắn, đúng không ạ? Đó, thì nến D của nó sẽ là như vậy. Và cấu trúc con này cũng sẽ là một cấu trúc có tam giác. Cái này thì mình đã vẽ từ tuần trước rồi, và chỉ chờ cái việc là gì ạ, nó xác nhận giảm và giảm thôi. Phá được qua cái vùng 105 ở đây là nó giảm mạnh, và thêm một cái vùng xác nhận nữa, đó là vùng 100 ở đây nữa, đây là 101 thì đúng hơn. Đó, phá qua hai vùng này là có Bitcoin nó sẽ giảm và về đến vùng 8x nha. Đó, thì chúng ta sẽ kỳ vọng như vậy, mình kỳ vọng như vậy. Còn trường hợp mà nó đâm ngược lại cái vùng trendline trên này ấy, thì nó lại đi lên. Đó, nên chúng ta sẽ chờ đến D nhá. Nói chung với Bitcoin thì mình sẽ đánh dài nhiều hơn, nên mình sẽ chủ yếu quan sát đến D từ 4 giờ, chứ còn ít khi mình vào những khung nhỏ mình canh lắm. Tại vì mình không có scalp với lại con Bitcoin này. Bitcoin scalp thứ nhất là cái biên của nó cũng rất là mạnh, spread nó còn cao, nên là mình không thích đánh scalp với lại con Bitcoin. Với con này thì mình chỉ đánh dài thôi, chưa? Đó thì đó là kịch bản của mình với lại Bitcoin, và cũng là cái con cuối cùng trong video của mình. Trong quá trình mình phân tích thì mọi người có câu hỏi hay là có góp ý gì thì cái comment cho phần bình luận của YouTube. Đó, mình sẽ chia sẻ với mọi người thêm, và chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi để giúp đỡ nhau đi lên. Đó, cũng sorry mọi người là ngày hôm nay mình hơi ngặt mũi một chút, nên là nói có những chỗ mà mình muốn nói lên cao hơn một tí thì nó không lên được, và giọng nó hơi ngang ngang thì mong mọi người thông cảm. Đó, mình thì mình bị xoang mãn tính từ bé rồi, nên là những cái giao mùa ở miền Bắc mà lạnh như này thì chắc chắn là mũi của mình nó không ok lắm. Đó, và nó bị ngạt, mong mọi người thông cảm ở đấy nhá. Rồi, và mình cũng đã cố gắng làm sao để làm video cho mọi người nó trôi chảy nhất và có thể cho mọi người dễ hiểu nhất rồi. Có chỗ nào mọi người cần góp ý thì cứ góp ý để mình tốt hơn, tại vì mình cũng cần góc nhìn của mỗi người. Nó không có thể bảo thủ ở thị trường này được. Đó, thị trường này nó sẽ có rất nhiều góc nhìn, và mình cần học hỏi để lấy những cái điểm tốt của phương pháp của người khác áp dụng vào cái điểm khuyết của cái phương pháp của mình, thì như vậy nó mới hoàn thành được một cái hệ thống giao dịch nó tốt được. Đó, và mình cũng mong là mọi người sẽ giúp đỡ mình điều đó nhé. Rồi, video của mình xin dừng lại ở đây, và xin chúc tất cả mọi người một tuần mới chúng ta giao dịch thành công và hái thật nhiều lợi nhuận ở thị trường Forex này nhá. Xin chào mọi người, hẹn mọi người trong video lần sau.